tôi lấp đầy tâm trí của mình với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi dễ dàng thu hút những điều tốt đẹp vào cuộc sống của mình mỗi ngày. Tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi cảm nhận nguồn năng lượng mạnh mẽ từ chính bản thân. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống này. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của mình. Tôi sở hữu một tư duy thành công và giàu có. Tôi có đủ tài năng để thực hiện tất cả mọi việc mà tôi muốn. Tôi tin tưởng vào chính mình. Tôi là người chiến thắng. Tôi mạnh mẽ. Tôi tự tin. Tôi bản lĩnh. Tôi thành công. Tôi thu hút hạnh phúc và sự giàu có. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh cho phép tôi thực hiện bất cứ công việc nào mà tôi mong muốn. Tôi yêu thương và trân trọng bản thân. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Tôi biết ơn tất cả những điều tốt đẹp cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Mọi nguồn lực đều có sẵn bên trong tôi. Mỗi ngày, tôi luôn học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống này. Trái tim tôi luôn ngập tràn tình yêu thương, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi chúc mừng mỗi thành công của mình dù là nhỏ nhất. Tôi là một người con giàu có của vũ trụ. Tôi thu hút nhiều tiền hơn mỗi ngày. Tôi giải phóng tất cả năng lượng tiêu cực với tiền bạc và sự giàu có. Bây giờ tôi đang thư giãn để nhận tiền. Tiền mang đến cho tôi nhiều trải nghiệm tích cực. Tất cả những hóa đơn của tôi được thanh toán dễ dàng. Tôi yêu tiền và tiền yêu tôi. Làm ra tiền thật dễ dàng với tôi. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi là nam châm hút tiền. Tôi đã sẵn sàng và mở lòng đón nhận tiền về mọi lúc, mọi nơi. Tiền đang được hút về phía tôi. Tiền đến với tôi một cách tự nhiên. Tiền đến với tôi một cách dễ dàng. Khả năng kiếm tiền của tôi không giới hạn. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi nhiều hơn những gì tôi cần. Tài chính của tôi cải thiện vượt xa ước mơ của tôi. Tiền bạc và của cải liên tục tuôn chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi đang và sẽ nhận được trong suốt cuộc đời. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công, hạnh phúc, sự giàu có và thịnh vượng vào cuộc sống của tôi. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi dễ dàng thu hút những điều tốt đẹp vào cuộc sống của mình mỗi ngày. Tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi cảm nhận nguồn năng lượng mạnh mẽ từ chính bản thân. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống này.
tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của mình. Tôi sở hữu một tư duy thành công và giàu có. Tôi có đủ tài năng để thực hiện tất cả mọi việc mà tôi muốn. Tôi tin tưởng vào chính mình. Tôi là người chiến thắng. Tôi mạnh mẽ. Tôi tự tin. Tôi bản lĩnh. Tôi thành công. Tôi thu hút hạnh phúc và sự giàu có. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh, cho phép tôi thực hiện bất cứ công việc nào mà tôi mong muốn. Tôi yêu thương và trân trọng bản thân. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Tôi biết ơn tất cả những điều tốt đẹp cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Mọi nguồn lực đều có sẵn bên trong tôi. Mỗi ngày, tôi luôn học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống này. Trái tim tôi luôn ngập tràn tình yêu thương, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi chúc mừng mỗi thành công của mình dù là nhỏ nhất. Tôi là một người con giàu có của vũ trụ. Tôi thu hút nhiều tiền hơn mỗi ngày. Tôi giải phóng tất cả năng lượng tiêu cực với tiền bạc và sự giàu có. Bây giờ tôi đang thư giãn để nhận tiền. Tiền mang đến cho tôi nhiều trải nghiệm tích cực. Tất cả những hóa đơn của tôi được thanh toán dễ dàng. Tôi yêu tiền và tiền yêu tôi. Làm ra tiền thật dễ dàng với tôi. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi là nam châm hút tiền. Tôi đã sẵn sàng và mở lòng đón nhận tiền về mọi lúc, mọi nơi. Tiền đang được hút về phía tôi. Tiền đến với tôi một cách tự nhiên. Tiền đến với tôi một cách dễ dàng. Khả năng kiếm tiền của tôi không giới hạn. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi nhiều hơn những gì tôi cần. Tài chính của tôi cải thiện vượt xa ước mơ của tôi. Tiền bạc và của cải liên tục tuôn chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi đang và sẽ nhận được trong suốt cuộc đời. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công, hạnh phúc, sự giàu có và thịnh vượng vào cuộc sống của tôi. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi dễ dàng thu hút những điều tốt đẹp vào cuộc sống của mình mỗi ngày. Tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi cảm nhận nguồn năng lượng mạnh mẽ từ chính bản thân. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống này. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của mình. Tôi sở hữu một tư duy thành công và giàu có. Tôi có đủ tài năng để thực hiện tất cả mọi việc mà tôi muốn. Tôi tin tưởng vào chính mình. Tôi là người chiến thắng. Tôi mạnh mẽ. Tôi tự tin.
tôi bản lĩnh, tôi thành công, tôi thu hút hạnh phúc và sự giàu có. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh, cho phép tôi thực hiện bất cứ công việc nào mà tôi mong muốn. Tôi yêu thương và trân trọng bản thân. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Tôi biết ơn tất cả những điều tốt đẹp cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Mọi nguồn lực đều có sẵn bên trong tôi. Mỗi ngày, tôi luôn học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống này. Trái tim tôi luôn ngập tràn tình yêu thương, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi chúc mừng mỗi thành công của mình dù là nhỏ nhất. Tôi là một người con giàu có của vũ trụ. Tôi thu hút nhiều tiền hơn mỗi ngày. Tôi giải phóng tất cả năng lượng tiêu cực với tiền bạc và sự giàu có. Bây giờ tôi đang thư giãn để nhận tiền. Tiền mang đến cho tôi nhiều trải nghiệm tích cực. Tất cả những hóa đơn của tôi được thanh toán dễ dàng. Tôi yêu tiền và tiền yêu tôi. Làm ra tiền thật dễ dàng với tôi. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi là nam châm hút tiền. Tôi đã sẵn sàng và mở lòng đón nhận tiền về mọi lúc, mọi nơi. Tiền đang được hút về phía tôi. Tiền đến với tôi một cách tự nhiên. Tiền đến với tôi một cách dễ dàng. Khả năng kiếm tiền của tôi không giới hạn. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi nhiều hơn những gì tôi cần. Tài chính của tôi cải thiện vượt xa ước mơ của tôi. Tiền bạc và của cải liên tục tuôn chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi đang và sẽ nhận được trong suốt cuộc đời. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công, hạnh phúc, sự giàu có và thịnh vượng vào cuộc sống của tôi. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi dễ dàng thu hút những điều tốt đẹp vào cuộc sống của mình mỗi ngày. Tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi cảm nhận nguồn năng lượng mạnh mẽ từ chính bản thân. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống này. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của mình. Tôi sở hữu một tư duy thành công và giàu có. Tôi có đủ tài năng để thực hiện tất cả mọi việc mà tôi muốn. Tôi tin tưởng vào chính mình. Tôi là người chiến thắng. Tôi mạnh mẽ. Tôi tự tin. Tôi bản lĩnh. Tôi thành công. Tôi thu hút hạnh phúc và sự giàu có. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh, cho phép tôi thực hiện bất cứ công việc nào mà tôi mong muốn. Tôi yêu thương và trân trọng bản thân. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình.
Tôi biết ơn tất cả những điều tốt đẹp cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Mọi nguồn lực đều có sẵn bên trong tôi. Mỗi ngày tôi luôn học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống này. Trái tim tôi luôn ngập tràn tình yêu thương, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi chúc mừng mỗi thành công của mình dù là nhỏ nhất. Tôi là một người con giàu có của vũ trụ. Tôi thu hút nhiều tiền hơn mỗi ngày. Tôi giải phóng tất cả năng lượng tiêu cực với tiền bạc và sự giàu có. Bây giờ tôi đang thư giãn để nhận tiền. Tiền mang đến cho tôi nhiều trải nghiệm tích cực. Tất cả những hóa đơn của tôi được thanh toán dễ dàng. Tôi yêu tiền và tiền yêu tôi. Làm ra tiền thật dễ dàng với tôi. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi là nam châm hút tiền. Tôi đã sẵn sàng và mở lòng đón nhận tiền về mọi lúc, mọi nơi. Tiền đang được hút về phía tôi. Tiền đến với tôi một cách tự nhiên. Tiền đến với tôi một cách dễ dàng. Khả năng kiếm tiền của tôi không giới hạn. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi nhiều hơn những gì tôi cần. Tài chính của tôi cải thiện vượt xa ước mơ của tôi. Tiền bạc và của cải liên tục tuôn chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi đang và sẽ nhận được trong suốt cuộc đời. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công, hạnh phúc, sự giàu có và thịnh vượng vào cuộc sống của tôi. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi dễ dàng thu hút những điều tốt đẹp vào cuộc sống của mình mỗi ngày. Tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi cảm nhận nguồn năng lượng mạnh mẽ từ chính bản thân. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống này. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của mình. Tôi sở hữu một tư duy thành công và giàu có. Tôi có đủ tài năng để thực hiện tất cả mọi việc mà tôi muốn. Tôi tin tưởng vào chính mình. Tôi là người chiến thắng. Tôi mạnh mẽ. Tôi tự tin. Tôi bản lĩnh. Tôi thành công. Tôi thu hút hạnh phúc và sự giàu có. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh cho phép tôi thực hiện bất cứ công việc nào mà tôi mong muốn. Tôi yêu thương và trân trọng bản thân. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Tôi biết ơn tất cả những điều tốt đẹp cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Mọi nguồn lực đều có sẵn bên trong tôi. Mỗi ngày tôi luôn học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống này. Trái tim tôi luôn ngập tràn tình yêu thương, hạnh phúc và những điều tốt đẹp.
tôi chúc mừng mỗi thành công của mình dù là nhỏ nhất. Tôi là một người con giàu có của vũ trụ. Tôi thu hút nhiều tiền hơn mỗi ngày. Tôi giải phóng tất cả năng lượng tiêu cực với tiền bạc và sự giàu có. Bây giờ tôi đang thư giãn để nhận tiền. Tiền mang đến cho tôi nhiều trải nghiệm tích cực. Tất cả những hóa đơn của tôi được thanh toán dễ dàng. Tôi yêu tiền và tiền yêu tôi. Làm ra tiền thật dễ dàng với tôi. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi là nam châm hút tiền. Tôi đã sẵn sàng và mở lòng đón nhận tiền về mọi lúc, mọi nơi. Tiền đang được hút về phía tôi. Tiền đến với tôi một cách tự nhiên. Tiền đến với tôi một cách dễ dàng. Khả năng kiếm tiền của tôi không giới hạn. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi nhiều hơn những gì tôi cần. Tài chính của tôi cải thiện vượt xa ước mơ của tôi. Tiền bạc và của cải liên tục tuôn chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi đang và sẽ nhận được trong suốt cuộc đời. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công, hạnh phúc, sự giàu có và thịnh vượng vào cuộc sống của tôi.